cái dĩa tàu hũ ki ha, mình ghim chua cay giờ nó đã hoàn thành rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ cho thêm một ít mè lên nữa ha, mè mình rang á các bạn cho nó thơm ha. Món này mình ăn rất là ở ngán luôn á các bạn. Tại vì nó hơi chua chua ha, cay cay, mặn, nó mặn mặn, ăn rất là bắt luôn á các bạn. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là tàu hũ ki ha, mình ghim chua cay nha các bạn. Thì trước tiên mình sẽ có đây là 100g tàu hũ ki tươi mà cộng như thế này nè các bạn. Đây là 100g ha. Gia vị thì mình sẽ có đây là một muỗng canh tương ớt nè ha, là nước tương nè các bạn. Còn đây là mè mình đã rang sẵn rồi. Đường. Ở đây là bột ngọt ha. Đây là một muỗng giấm mình nuôi nhà đó các bạn. Với lại hành ha, 3 trái ớt. Thì các bạn nào mà ăn thuần chay thì các bạn có thể thay thế hành này bằng hành bô rô nha. Rồi giờ mời các bạn sẽ làm cùng mình nha. Giới thiệu với các bạn đó là 3 trái ớt ha. Nếu các bạn mà nhà nào mà các bạn ăn cay nhiều thì các bạn có thể để ớt nhiều nha. Một lát nữa mình để đây 3 trái mà không biết mình làm hết không nữa đó các bạn. Với lại một ít muối nha. Dầu để mình chiên cái phần tàu hũ này nữa nè các bạn. Tiên thì mình sẽ cắt những cái cọng tàu hũ ki này của mình ra nè các bạn cắt cho nó vừa ăn nữa ha. Các bạn cắt như thế ha, có những khúc như thế này nè, vừa ăn thôi. Vì các bạn cắt cho đến hết cái phần tàu hũ này của mình nha. Rồi giờ mình đã cắt xong rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ ướp sơ nó ha. Các bạn ướp xương nó cái mình đem đi chiên nha các bạn. Bạn cho vào đây ướp cho mình 2 muỗng nước tương nha. Với lại 1/4 muỗng cà phê bột ngọt luôn các bạn. Rồi bắt đầu mình sẽ trộn lên ha. Các bạn ướp xong như thế này ha là giờ mình đem đi chiên liền nha các bạn. Rồi bây giờ mình bắt cái chảo lên cho cái chảo mình nó nóng, mình sẽ cho dầu vô mình chiên nha các bạn. Các bạn cho dầu hơi nhiều một xíu ha, để mình chiên cái phần tàu hũ của mình nó sẽ dễ hơn nha các bạn. Các bạn chiên cho nó vàng hết hai mặt ha. Rồi nữa các bạn chiên cho nó vàng như thế này thì mình gấp ra hết nha các bạn. Để các bạn để lửa nữa thì nó sẽ dễ bị khét ha. Cái mình chở nó không kịp nó bị khét rồi đó các bạn. Dầu nó rất là nóng luôn. Rồi bây giờ mình đã chiên xong rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ đi xắt hành với ớt ha. Rồi bây giờ mình sẽ xắt nhuyễn nha các bạn. Lát nữa mình phi ha, phi cho nó thơm.
Rồi bây giờ hành với ớt mình đã xắt xong rồi nè các bạn. Mình sẽ chừa lại đây một trái ha. Mình chỉ sử dụng 2 trái thôi. Giờ bắt đầu mình sẽ đi vô mình làm cái nước sốt nha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt cái chảo lên, mình để cho dầu nó nóng nha các bạn. Để cái chảo cho nó nóng ha. Mình để dầu vô nha. Mình cho vô một ít dầu. Rồi mình khử cái phần cái gốc hành này nè các bạn. Khử cho nó thơm ha. Rồi cái hành của mình nó đã thơm rồi đó các bạn, thì mình tắt lửa nha. Các bạn cho 2 muỗng canh nước tương vô đây ha. Nửa muỗng cà phê muối nha các bạn. 1/3 muỗng cà phê bột ngọt. Hai muỗng đường nha các bạn. Và một muỗng canh tương ớt ha. Và cái phần ớt mình băm nè các bạn, mình cũng sẽ cho nó vô đây luôn. Rồi các bạn sẽ cho vô đây cho mình 2 muỗng nước lọc nha các bạn. Nè, các bạn sử dụng muỗng này thì các bạn sử dụng 2 muỗng nha. Còn các bạn sử dụng muỗng canh thì các bạn sử dụng 1 muỗng là được. Còn đây là giấm mình nuôi nè. Thì mình sẽ cho vô đây 1 muỗng canh luôn các bạn. Rất là chua. Rồi giờ mình sẽ bắt nước lên, bắt lửa bếp lên ha. Các bạn bắt bếp lên, các bạn làm cái hỗn hợp này nè, cho nó sánh bớt lại nha các bạn. Các bạn kho cho nó kẹo lại bớt, mình sẽ để với cái phần để cái phần tàu hũ kỳ của mình lên nha. Rồi bây giờ nó đã sôi rồi, cho mình thấy nêm thử nó vừa ăn chưa nha các bạn. Nó hơi lạc các bạn. Giờ mình sẽ cho muối vào đây nữa ha, nửa muỗng cà phê muối nữa các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái phần tàu hũ kỳ của mình sẽ vô đây luôn. Các bạn nào ăn cay thì các bạn có thể để thêm ớt ha. Độ cay của mình gì thì nó đã vừa đó các bạn. Mình chỉ ăn nó hơi the thôi, nó không có cay mấy. Thì các bạn xào như thế này ha, các bạn để cho nó rút hết cái phần nước vô cái tàu hũ của mình đó các bạn, là được đó các bạn. Cái này mình ăn với lại cơm rất là ngon nữa các bạn, ăn rất là đỡ ngán luôn á. Thì nó hơi chua chua ha, hơi mặn mặn, hơi ngọt ngọt, ăn rất là bắt cơm. Rồi các bạn, cái khẩu vị của mình gì thì nó đã vừa. Còn khẩu vị gia đình của các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Rồi giờ cần cái phần hành lá này các bạn, đó mình sẽ cho nó vô luôn. Rồi mình tắt bếp nha các bạn. Rồi đây là một ít mè ha, mình để vô cho nó thơm các bạn. Rồi đến đây thì cái món tàu hũ ki mình ghim
chua cay thì nó cũng đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.